Sự tích chú cuội cung trăng. Ngày xưa, ở một miền nọ, có một người tiều phu tên là Cuội. Một hôm, như lệ thường, Cuội vác rìu vào rừng sâu để chặt củi. Khi đến gần một con suối nhỏ, Cuội bỗng giật mình trông thấy một cái hang cọp. Nhìn trước nhìn sau, anh chỉ thấy có 4 con cọp con đang vờn nhau. Cuội liền xông đến, vung rìu bổ cho mỗi con một nhát, lăn quay trên mặt đất. Nhưng ngay vừa lúc đó, cọp mẹ cũng vừa về tới. Nghe tiếng gầm kinh hồn ở sau lưng, Cuội chỉ kịp quẳng rìu leo thoắt lên ngọn một cây thật cao. Từ trên nhìn xuống, Cuội thấy cọp mẹ lồng lộn trước đàn con đã chết. Nhưng chỉ một lát, cọp mẹ lẳng lặng đi đến một gốc cây gần chỗ Cuội ẩn, đớp lấy một ít lá rồi trở về nhai và mớm cho các con. Chưa đầy một chốc, 4 con cọp con đã vẫy đuôi sống lại, khiến cho Cuội vô cùng sửng sốt. Chờ cho con cọp mẹ tha con đi nơi khác, Cuội mới lần xuống tìm đến chỗ cây lạ, đào gốc vác về. Dọc đường gặp một ông lão ăn mài nằm chết vật trên bãi cỏ. Cuội liền đặt gánh xuống, không ngần ngại bứt ngay mấy lá nhai và mớm cho ông lão. Mầu nhiệm làm sao, vừa mớm xong, ông lão đã mở mắt ngồi dậy. Thấy có cây lạ, ông lão liền hỏi chuyện. Cuội thực kình kể lại đầu đuôi. Nghe xong, ông lão kêu lên: "Trời ơi, cây này chính là cây có phép cải tử hoàn sinh đấy mà. Thật là trời cho con để cứu giúp thiên hạ. Con hãy chăm sóc cho cây, nhưng nhớ đừng tưới nước bằng nước bẩn mà cây bay lên trời đó." Nói rồi ông lão chống gậy đi. Còn Cuội thì gánh cây về nhà trồng ở góc vườn phía đông. Luôn luôn nhớ lời ông lão dặn, ngày nào cũng tưới bằng nước giếng trong sạch. Từ ngày có cây thuốc quý, Cuội cứu sống được rất nhiều người. Hễ nghe nói có ai nhắm mắt tắt hơi là Cuội sẵn lòng mang lá cây đến tận nơi cứu chữa. Tiếng đồn Cuội có phép lạ lan đi khắp nơi. Một hôm, Cuội lội qua sông, gặp xác một con chó chết trôi. Cuội vớt lên rồi giở lá trong mình ra cứu chữa cho chó sống lại. Con chó mừng rỡ quấn quýt theo Cuội, tỏ lòng biết ơn. Từ đấy, Cuội có thêm một con vật tinh khôn ở bên làm bạn. Một lần khác, có lão nhà giàu ở làng bên hớt hải chạy đến nhà tìm Cuội. Lão ta hết mực nài nỉ, xin Cuội cứu cho con gái mình vừa sảy chân chết đuối. Cuội theo lão về nhà, lấy lá ra chữa cho cô gái. Chỉ một lát sau, mặt cô gái đang tái nhợt bỗng hồng hào hẳn lên, rồi sống lại. Biết Cuội là người đã cứu sống mình, cô gái xin được làm vợ chàng. Lão nhà giàu cũng vui lòng gả con cho Cuội. Vợ chồng Cuội sống với nhau thuận hòa êm ấm. Thì bỗng một hôm, trong lúc Cuội đi vắng, có bọn giặc đi qua nhà. Biết Cuội có phép cải tử hoàn sinh, chúng quyết tâm chơi ác. Chúng bèn giết vợ Cuội, cố ý moi ruột người đàn bà vứt xuống sông, rồi mới kéo nhau đi. Khi Cuội trở về thì vợ đã chết từ lâu. Mớm bao nhiêu lá cũng không công hiệu, vì không có ruột thì làm sao mà sống lại được. Thấy chủ khóc thảm thiết, con chó lại gần xin hiến ruột mình, thay vào ruột vợ chủ. Cuội chưa từng làm thế bao giờ, nhưng cũng liều mượn ruột chó thay ruột người xem sao. Quả nhiên, người vợ sống lại và vẫn trẻ đẹp như xưa. Thương con chó có nghĩa, Cuội bèn nặn thử một bộ ruột bằng đất, rồi đặt vào bụng chó cũng sống lại. Từ đó vợ với chồng, người với vật lại càng quấn quýt với nhau hơn xưa. Nhưng cũng từ đấy
tính nết vợ cuội tự nhiên thay đổi hẳn. Hễ nói tới đâu là quên tới đó, làm cho cuội lắm lúc bực mình. Đã không biết mấy lần cuội dặn vợ, có đái thì đái bên Tây, chớ đái bên Đông, cây dông lên trời. Nhưng vợ cuội hình như lú lẫn, vừa nghe dặn xong đã quên bén ngay. Một buổi chiều, chồng còn đi rừng kiếm củi chưa về. Vợ ra sau vườn, không còn nhớ lời chồng dặn, cứ nhầm vào gốc cây quý mà đái. Không ngờ chị ta vừa đái xong thì mặt đất chuyển động, cây đảo mạnh, gió thổi ào ào. Cây đa tự nhiên bật gốc, lững thững bay lên trời. Vừa lúc đó thì cuội về đến nhà. Thấy thế, cuội hốt hoảng vứt gánh củi, nhảy bổ đến, toan níu cây lại. Nhưng cây lúc ấy đã rời khỏi mặt đất lên quá đầu người. Cuội chỉ kịp móc rìu vào rễ cây, định lôi cây xuống, nhưng cây vẫn cứ bay lên, không một sức nào cản nổi. Cuội cũng nhất định không chịu buông, thành thử cây kéo cuội bay vút lên cung trăng. Từ đấy, cuội ở luôn trên cung trăng với cái cây quý của mình. Tương truyền, mỗi năm cây chỉ rụng xuống biển có một chiếc lá, và đàn cá heo luôn trực sẵn. Khi lá rơi xuống đến mặt nước là chúng tranh nhau đớp lấy, coi như đó là món thuốc quý để cứu chữa cho dòng tộc chúng. Ngày nay, khi nhìn lên mặt trăng, người ta thấy có một vết đen có hình dáng một cây cổ thụ và một người ngồi dưới gốc cây. Đó chính là hình ảnh chú cuội ngồi gốc cây đa. Hằng năm, cứ vào ngày Tết Trung Thu là các cháu thiếu nhi lại háo hức chờ đợi trăng lên để được ngắm chị Hằng và cả chú cuội ngồi bên cạnh gốc cây đa.